và tưới cho cây lan của mình. Và đây các bạn, đây là kết quả mình áp dụng được 1 phần 1 tháng. Rễ non đã lúi ra rất là mập. Ở phía sau đây cũng có những chiếc rễ non rất bén. Các bạn thấy đầu xanh vươn ra rất dài. Trước khi áp dụng phương pháp này, các bạn nên phun sương nhẹ những cây lan của chúng ta, phun vào rễ, mặt dưới của lá, và để khoảng 20 đến 30 phút cho những chiếc lông hút này chuyển sang màu xanh. Thì lúc đó những chiếc rễ này sẽ hấp thụ được chất dinh dưỡng nhanh nhất và chúng ta bón cho cây lan của mình. Đây là một cây lan mình đã xịt trước. Những chiếc lông hút này đã dần chuyển sang màu xanh tất cả. Việc chuyển sang màu xanh của những chiếc rễ sẽ giúp chúng hấp thụ được tất cả những chất dinh dưỡng mà chúng ta bón cho cây lan. Tránh lãng phí những các chất mà khi chúng ta tưới, rễ lan chưa hấp thụ kịp. Chúng ta sử dụng 1 lít nước và cho vào 1 lít nước 1 muỗng cà phê mì chính. 1 lít thì mấy bạn cho khoảng 1 muỗng cà phê nhỏ, khoảng 1 gram. Cái hũ này, cái bình nước này của mình là 500 ml nên mình sẽ cho khoảng nửa muỗng cà phê, khoảng nửa gram ha. Các bạn cho mì chính vào và kết hợp với mì chính là vitamin B1. Ở đây mình sử dụng vitamin B1 rồi. Mì chính có tác dụng kích thích da rễ non, giúp cho cây lan của chúng ta đâm rễ nhanh hơn. Vitamin B1 giúp cây lan của chúng ta hấp thụ và lưu dẫn các chất dinh dưỡng với tốc độ nhanh nhất, tránh loại bỏ những chất dinh dưỡng mà chúng ta bón cho cây lan. Đối với bình 1 lít nước thì chúng ta cho khoảng 1 ml B1. Các bạn lưu ý trước khi sử dụng B1, các bạn nên lắc đều hũ B1 của chúng ta lên. Tại vì theo thời gian chúng ta bình thường các bạn sử dụng khoảng 1 tuần chúng ta sử dụng 1 lần thì những cái chất dinh dưỡng đó nó sẽ lắng ở dưới phần đáy này. Trước khi sử dụng các bạn nhớ lắc đều cái hũ B1 của chúng ta lên ha. Sau khi cho hỗn hợp chúng ta này vào, sau khi cho hỗn hợp B1 và mì chính vào, các bạn lắc đều hỗn hợp này lên và đợi quan sát. Khi mì chính đã tan hết thì chúng ta hãy tưới cho cây lan của mình. Và cũng lưu ý sau khi chúng ta xịt nước được khoảng 20 đến 30 phút mới áp dụng phương pháp này. Các bạn xịt đều lên mặt trên, đặc biệt là bộ rễ và mặt dưới của lá. Mặt dưới của lá sẽ hấp thụ các chất dinh dưỡng tốt hơn mặt trên của lá. Đặc biệt là những cây trong giai đoạn mới trồng chưa có rễ thì phần lá này sẽ giúp cây hấp thụ các chất dinh dưỡng mà chúng ta cung cấp cho cây lan. Ngoài phương pháp xịt, đối với hồ điệp thì chúng ta cũng vẫn áp dụng được phương pháp này. Và đây là một điều rất tuyệt vời mà mình đã áp dụng để cho những chiếc rễ lan của mình luôn được xanh tốt.
Nếu các bạn trồng với số lượng ít, chúng ta có thể cho hỗn hợp này vào một cái thau và chúng ta ngâm chậu lan của mình trong vòng khoảng 15 đến 20 phút cho những chiếc lông hút giãn nở ra và hút tối đa các chất dinh dưỡng. Đối với những cây lan đang mới trồng như thế này, cái này là mình trồng được khoảng 1 tháng rồi. Ví dụ như cây lan của mấy bạn mới trồng chưa có cái rễ này thì chúng ta áp dụng chỉ cần bột mì chính và vitamin B1 là đủ. Nhưng đối với những cây lan đang trong giai đoạn phát triển như thế này, giống như cây Vanda bên đây, thì các bạn có thể cho thêm những loại phân hữu cơ khác, lượng lân với lượng lân nhiều, để giúp cung cấp các chất dinh dưỡng cho cây lan của chúng ta phát triển tốt nhất trong giai đoạn tăng trưởng. Chúng ta làm điều này đều đặn 7 ngày một lần sẽ giúp cho cây lan của chúng ta khi mới trồng ra bộ rễ rất nhanh. Các bạn cũng có thể áp dụng xen kẽ nhiều loại chất. Và đây là một cây ngọc điểm mà lần trước mình đã trồng vào chậu đất nung, mình đã chia sẻ cái cách trồng cho các bạn. Thì tính tới thời điểm này là được khoảng 1 tháng, như mấy bạn cũng thấy rễ non ra rất là mập, to gần bằng ngón tay út của mình luôn ha. Và phía trước đây vẫn vậy, một chiếc rễ cực kỳ to. Đây mấy bạn so sánh với ngón tay út của mình. Đây là một điều khá tuyệt vời, đặc biệt là đối với dòng lan ngọc điểm. Dòng lan phải nói là rất là khó ra rễ khi chúng ta mới trồng, nếu mấy bạn không biết cách chăm sóc. Thì cuộc sống hợp mình xin kết thúc video tại đây. Nếu mấy bạn thấy hay và hợp lý thì hãy cho mình xin một like cũng như một đăng ký kênh để ủng hộ tinh thần cho mình. Thì khi cái rễ ra như thế này rồi, chúng ta sẽ áp dụng sẽ bón thêm cho cây lan của chúng ta những loại chất dinh dưỡng khác để giúp cây lan phát triển nhanh nhất. Sẵn tiện mình cũng xin nói luôn, đối với những dòng lan mà dễ gió giống như ngọc điểm hoặc là Vanda thì nó rất cần sự thông thoáng. Thì trong cái môi trường mấy bạn trồng, tốt nhất mấy bạn nên tạo thêm những cái môi trường thông thoáng, đặc biệt là cái độ ẩm trong cái môi trường sống để giúp cây lan của chúng ta ra rễ tốt hơn. Rồi thì cuộc sống mật mình xin kết thúc video tại đây. Rất cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy cho mình một like và comment bên dưới video nếu các bạn có ý kiến nào hay hơn để chia sẻ kinh nghiệm cho mình cũng như mấy bạn mới tập chơi lan khác. Rồi mình chào tạm biệt các bạn.